Xin chào các bạn và chào mừng các bạn đến với bếp nhà Everydays. Các bạn đang theo dõi video thứ tư ở trong chuỗi video đặc biệt hướng dẫn về cách tự làm pizza tại nhà của Everydays Kitchen. Ở trong các video trước chúng ta đã học cách làm bột đế pizza, sốt cà chua cho pizza và hai loại pizza hải sản đế mỏng giòn với pizza đế dày phủ format salami, hành nấm và trứng. Trong video ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn cách làm pizza mà không cần phải có lò nướng. Cụ thể hơn là chúng ta sẽ nướng pizza bằng chảo ở trên bếp thông thường. Trong video này thì mình sẽ giới thiệu với các bạn cách làm của hai loại pizza khác nhau. Loại thứ nhất là pizza thịt gà sốt barbecue và loại thứ hai là pizza pepperoni. Mình sẽ bắt đầu với pizza thịt gà sốt barbecue nhé. Để làm loại pizza này thì các bạn cần chuẩn bị các nguyên liệu như ở trên màn hình. Với phần bột đế pizza và sốt cà chua cho pizza thì mình đều đã giới thiệu cách làm ở trong các video trước. Các bạn có thể ấn vào nút có hình chữ Y ở góc trên bên phải của màn hình để xem các video này hoặc là tìm ở trong danh sách các video đã được đăng tải của kênh. Để làm hai loại pizza ngày hôm nay thì các bạn cần chuẩn bị một chiếc chảo hoặc là một cái nồi có đường kính đáy rộng khoảng 25-28cm. Không nhất thiết phải là chảo chống dính, tuy nhiên thì chúng ta sẽ cần chuẩn bị một cái nắp hoặc là một vật gì đó có thể che kín được chảo hoặc nồi. Chúng ta sẽ bắt đầu chuẩn bị phần nguyên liệu topping của pizza trước. Đầu tiên thì chúng ta sẽ thái thịt gà thành những miếng dài và hơi mỏng. Tiếp theo với ớt pepperoni thì chúng ta sẽ bỏ hạt, sau đó thì thái thành các lát mỏng. Và hành tím chúng ta cũng cắt bỏ vỏ rồi thái lát mỏng. Sau khi đã cắt thái xong tất cả các nguyên liệu thì chúng ta sẽ trộn phần thịt gà với 2 thìa canh tương đương với khoảng 30ml sốt barbecue. Với sốt barbecue này thì các bạn có thể sử dụng sốt barbecue mua sẵn từ ngoài cửa hàng hoặc là có thể tham khảo cách tự làm sốt barbecue ở trong bài viết về sườn nướng barbecue tại blog everydays.com. Sau khi trộn xong thì ta bọc kín âu rồi để thịt ngấm sốt trong khoảng 30 phút. Phần ớt và hành chúng ta cũng bỏ vào hộp đậy kín và để tủ lạnh tới khi dùng. Trong khi chờ ướp thịt gà thì chúng ta sẽ chuẩn bị phần bột để bánh pizza. Đây là bột đế mà mình đã chuẩn bị sẵn theo công thức mà được giới thiệu ở trong phần thứ hai của chuỗi video này. Như các bạn cũng thấy ở trong hình là mình đang cán phần bột này thành một miếng mỏng. Chúng ta cần miếng bột có độ rộng khoảng tầm từ 20 đến 23cm và độ dày khoảng tầm 5mm. Sau khi cán xong miếng bột thì mình đã chuẩn bị sẵn một tờ giấy bạc ở đây. Mình sẽ quét một lớp dầu ô liu mỏng lên trên tờ giấy bạc này để chống cho miếng bột không bị dính vào giấy. Sau đó chúng ta sẽ chuyển bột lên trên miếng giấy bạc. Dùng ni lông bọc thực phẩm phủ cho kín bột để tránh cho mặt bột không bị khô và chúng ta sẽ để cho bột nghỉ trong khoảng tầm 20 phút. Trong khi đợi bột nghỉ thì chúng ta sẽ chuẩn bị nốt phần thịt gà cho phần topping của bánh. Ta đun nóng một thìa dầu ăn ở trong chảo để lửa to và khi dầu đủ nóng thì chúng ta sẽ cho thịt gà vào chảo và xào trong khoảng tầm từ 2 đến 4 phút. Khi mà thịt gà vừa mới đủ chín thì chúng ta sẽ bắc chảo ra ngay và tránh không xào thịt gà quá lâu để làm cho thịt gà sẽ dễ bị khô. Chúng ta trút thịt gà sang một chiếc bát và để cho thịt gà nguội hoàn toàn. Sau khi phần bột đế pizza đã nghỉ được khoảng 20 phút thì chúng ta sẽ chuẩn bị để nướng phần bột đế này. Việc đầu tiên mà chúng ta cần làm đó là đặt chảo lên bếp và bật bếp để làm nóng chảo. Thời gian làm nóng chảo có thể kéo dài trong khoảng tầm từ 3 đến 5 phút tùy vào loại bếp mà bạn sử dụng. Ví dụ như nếu là bếp ga và có thể làm nóng nhanh thì thời gian này sẽ ngắn. Và ngược lại nếu là bếp điện làm nóng lâu thì thời gian này sẽ dài hơn. Chúng ta lưu ý là chỉ làm nóng chảo ở mức trung bình. Để khi mà đưa pizza vào thì chảo tương đối nóng nhưng mà không đến mức nóng rực lên và cũng không quá nguội. Trong lúc đợi làm nóng chảo thì chúng ta sẽ dùng một chiếc nĩa và châm đều lên trên mặt của phần đế bánh. Việc này sẽ giúp cho đế bánh không bị nở phồng quá nhiều khi chúng ta nướng ở trên chảo. Khi chảo đã tương đối nóng thì chúng ta sẽ cho phần bột pizza vào và đậy nắp vung. Chúng ta nướng mặt dưới của pizza trong khoảng tầm từ 3 đến 5 phút. Các bạn sẽ thấy là đế pizza nở phồng rất nhanh ở trong chảo bởi vì chảo đã được làm nóng sẵn rồi. Sau khoảng từ 3 đến 4 phút khi mà chúng ta cảm thấy phần mặt dưới của đế pizza đã đủ cứng và khô thì chúng ta sẽ lật mặt đế pizza và nướng tiếp phần mặt bánh còn lại trong khoảng 3 đến 4 phút nữa. Việc lật mặt bánh này sẽ giúp cho hai mặt bánh của đế được chín đều nhau hơn và nó cũng giúp cho một mặt không bị cháy quá nhiều trong khi mặt còn lại thì không đủ chín. Khi cả hai mặt của phần đế pizza đều đã khô và tương đối cứng thì chúng ta sẽ lật lại mặt bánh một lần nữa và chúng ta bắc chảo ra ngoài để xếp các phần topping lên trên bánh. Chúng ta sẽ bắt đầu bằng việc quét một lớp mỏng dầu ô liu lên trên mặt bánh để giúp tăng thêm hương vị cho bánh. Tiếp theo là một lớp mỏng sốt cà chua dành cho pizza. Sau phần sốt cà chua này thì chúng ta sẽ lần lượt xếp các phần thịt gà, ớt xanh, hành tím lên trên mặt bánh. Và cuối cùng thì chúng ta sẽ phủ thật nhiều phô mát bào vụn lên trên.
Cho loại bánh này thì mình sử dụng format mozzarella, tuy nhiên thì các bạn có thể sử dụng các loại format khác như là parmesan hay là cheddar tùy vào khẩu vị của các bạn. Sau khi đã xếp xong tất cả các phần topping bên trên đế pizza thì chúng ta sẽ đặt chảo quay trở lại bếp và tiếp tục nướng ở lửa nhỏ trong khoảng tầm 8 đến 10 phút. Ở bước này thì có hai lưu ý quan trọng. Thứ nhất là chúng ta cần phải nướng ở lửa nhỏ, bởi vì nếu như lửa hơi to quá thì phần đế của pizza sẽ cháy khá nhanh. Thứ hai là chúng ta cần phải có vung để đậy kín chảo, bởi vì như vậy thì nhiệt sẽ được giữ ở trong chảo lâu hơn và sẽ giúp cho phần format ở trên mặt pizza chảy nhanh và dễ hơn. Thật ra so với nướng lò thì pizza nướng chảo không có phần mặt bánh đẹp bằng, bởi vì nhiệt ở trên chảo không đủ cao để làm cho phô mai sôi và hơi cháy xém như khi nướng bằng lò. Tuy nhiên, đế bánh nướng ở trong chảo lại thường rất giòn và đôi khi có thể giòn hơn cả đế bánh nướng ở trong lò, bởi vì phần đế này được tiếp xúc trực tiếp với nhiệt cao từ đáy chảo. Sau khoảng 8 đến 10 phút nướng, khi phần format ở trên mặt pizza đã chảy ra và tỏa mùi thơm phức thì lúc này pizza đã sẵn sàng để chúng ta thưởng thức rồi. Pizza ngon nhất là khi còn đang nóng và rất giòn, nên chúng ta hãy ăn ngay sau khi nướng xong nhé. Món pizza đầu tiên đã xong và giờ chúng ta sẽ đến với món pizza thứ hai. Món pizza này mình lấy cảm hứng từ pizza pepperoni, cho nên nguyên liệu chính mà mình dùng cho phần phủ lên bánh gồm có salami, ớt xanh pepperoni và format mozzarella kết hợp với format parmesan. Riêng với bột của đế bánh thì trong khi nhồi bột mình đã thêm vào khoảng 1 thìa canh, sốt pizza và khoảng 10 đến 15 gram bột mì. Chính vì vậy nên các bạn thấy là phần bột đế này có màu hơi vàng và màu hơi cam. Ngoài ra thì nó cũng có thêm vị cà chua và vị của các loại lá thơm của Ý nữa. Cách làm món pizza này cũng không khác gì so với cả chiếc pizza trước. Đầu tiên chúng ta cũng cán pizza thành một miếng mỏng, sau đó thì đặt phần bột này lên một miếng giấy bạc đã có quét sẵn một lớp dầu ô liu để chống dính. Việc sử dụng giấy bạc này vừa giúp để ngăn cách giữa pizza và phần đáy chảo nóng, giúp cho phần đế pizza không bị cháy nhanh, và vừa giúp cho phần pizza không bị dính vào chảo nếu như chảo của chúng ta không phải là chảo chống dính. Sau khi tạo hình bánh xong thì chúng ta cũng để bột nghỉ trong khoảng 20 phút, sau đó thì làm nóng chảo, đồng thời dùng nĩa châm nhiều lỗ lên trên mặt pizza. Và cuối cùng khâu nướng bánh cũng không khác so với phần pizza trước, đó là chúng ta sẽ nướng hai mặt đế bánh trước, sau đó thì phủ các phần topping lên phía trên của đế bánh này và nướng cho tới khi phần format ở trên mặt pizza chảy ra. Các bạn thấy đấy, để làm pizza ngon chúng ta không nhất thiết phải có lò nướng. Mình rất hy vọng là video này đã mang lại cho bạn thật nhiều cảm hứng để bạn vào bếp và tự tay làm ra những chiếc pizza thật ngon của riêng mình. Danh sách nguyên liệu và các lưu ý chính khi làm hai món pizza này đã có tại servydays.com, link bài mình để ở trong phần mô tả của video. Và nếu như bạn cảm thấy thích video thì hãy nhấn nút đăng ký theo dõi kênh Servydays Kitchen để tiếp tục theo dõi các video sắp tới của Servydays nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo của Servydays.